chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu những cái squishy mà mình cái squishy mới của mình, giống như ở tiêu đề đó. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu thôi. Squishy đầu tiên đó là squishy một chú ngựa kỳ lân. Các bạn đừng bảo mình điệu nhé, tại vì mẹ mình bảo là để móng tay như này để về quê nhà ăn Tết. Em này có giá là 70k. Nhưng cái squishy của mình thì mình không bao giờ bán đâu. Ok, bây giờ mình sẽ tháo vào ra nhé. Squishy đầu tiên đó là squishy một chú ngựa kỳ lân. Các bạn đừng bảo mình điệu nhé, tại vì mẹ mình bảo là để móng tay như này để về quê nhà ăn Tết. Em này có giá là 70k. Nhưng cái squishy của mình thì mình không bao giờ bán đâu. Ok, bây giờ mình sẽ tháo vào ra nhé. Squishy tiếp theo đó là squishy Baramer popcorn. Trong chuyện này em này thì nó đã bị đứt phải rồi. Super slow nha, mùi rất là thơm. Em này mình mua có giá là khá là đắt, cũng không nhớ nữa, 100 mấy. Ok, squishy tiếp theo đó là squishy bánh sinh nhật nhá. Đây, squishy này cũng mấy trăm luôn. Đây, có những trái rau rất là cute luôn. Chấm bi này. Và đây nó rất là sần sùi nhẹ. Wow. Rất là thơm mùi dâu luôn. Rất là slow, super slow rising luôn nhá. Ok, video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Đừng quên cho video một like nếu thích video này nhé. Bye bye.